Ok, cho em xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp cái đầu khoan của máy khoan hơi SI5305A vào cái đầu máy chúng ta. Và chúng ta sẽ cần một cái tô vít nè, và đây là cái con ốc của chúng ta sẽ mở này ra. Và chúng ta sẽ tháo cái phần nhựa này ra các bạn. Chúng ta sẽ gắn cái đầu khoan vào, chúng ta xoay xíu lại. Các bạn cảm thấy siết chặt rồi, chúng ta để ốc giữa đây, tháo vào giữa, và chúng ta sử dụng cái vít này, siết nó lại. Rất đơn giản đúng không ạ? Bạn siết cho khi nào cảm thấy nó chặt rồi, nhưng mà hoàn thành cái việc gắn cái đầu kẹp của máy khoan ta vào. Đó, nó chặt rồi các bạn. Thì bạn có thể sử dụng thoải mái. Thì mình đã vừa hoàn thành việc thay cái đầu khoan của máy khoan SI5305A. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn hãy subscribe với like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.